Ví dụ 5 vẫn áp dụng. Hãy viết dạng khai triển. Ví dụ vừa nãy thầy hướng dẫn nha. Khai 2x y này thì thế này các em à. Đây thì số A này, đúng không? Đây có dạng bình phương của một tổng chưa? Rõ chưa? Rõ như ban ngày chưa? Bình phương của một tổng chưa? A là x và B là 2y đúng chưa? A là x này, B bằng 2y. Khai triển ra nào. Ta có nè, từ từ khai triển ra đi. Nào, thầy khai triển x cộng 2y tất cả bình này, A bình này thì bằng A bình cộng 2 lần A B cộng với B. Chú này chú ý chỗ này này, B này là tích của hai thừa số phải đóng bở hoặc cả 2y này, tức là x bình này cộng 4xy cộng với 4y bình nhá. 2 bình là 4 mà. Được chưa? Bây giờ từ cái này, bây giờ thầy viết ngược lại thành dạng tích nha. Từ dạng này, đưa về dạng tích chúng ta cũng sẽ viết như sau. Chúng ta sẽ dùng cách viết như sau thông qua A bình nha. A bình A B cộng B bình. Thầy hướng dẫn lại một lần nữa để viết thành A cộng B tất cả bình. Hai vế luôn bằng nhau mà, hàng đẳng thức mà. Hai vế này luôn bằng nhau. Thế bây giờ để có A bình ở đây, ta sẽ biến đổi cái này nhá. Ôi. Bây giờ thầy sẽ viết 4xy cộng 4y bình đưa về như thế này, biến đổi như này. Thì bây giờ thầy sẽ làm nháp ra đây. Ta phải biết được A là bao nhiêu, A bình là bao nhiêu, A là bao nhiêu, A, B là bao nhiêu, A bình, B bình. Ở đây sẽ biến đổi có 3 hạng tử đúng không? Ta sẽ viết hai hạng tử thành bình phương. Nào, hai hạng tử thành bình phương. Người ta có thể đặt A là số nào cũng được, B số nào cũng được. Ví dụ thì đặt A là bao nhiêu được? Bây giờ A là x. Có x bình rồi, vậy x bình chính là A bình. Vậy suy ra x là bao nhiêu? Suy ra A là x. B bình chưa có số nào bình phương đây. Vậy ta phải biến đổi cái số nào mà viết được thành bình phương. Ta nhận đây là 4 này. Xin lỗi, là 4y bình nha. 4y bình là 2 bình nhân y bình, đúng không? Cái này là nhắc lại này. AM nhân A, B mũ M bằng A bằng A nhân B tất cả mũ M. Lũy thừa của một tích bằng tích các lũy thừa. Tích các lũy thừa bằng lũy thừa của một tích. Đấy. Thì đây ta có 2y tất cả bình. Đây vậy số này 2y. 4y bình viết thành 2y bình, như vậy ta xác định B là 2y tất cả bình, B bình. Vậy từ đây suy ra B bằng bao nhiêu? B chính là cái số trong ngoặc đây, 2y. Ok. Được chưa? Thế còn xác định nữa là 2AB. 2AB là bao nhiêu? Đây A đây. A đây, B đây. 2AB chính bằng nào 2AB lấy A này. AB này. 2y. 2y đúng không? 2A nhân B chính là bằng 4xy, nó chính bằng cái này, đúng câu rồi, chính bằng này không? Chính bằng đây chưa? Như vậy ở đây ta viết được thành x bình cộng bằng này 2x nhân 2y cộng với 2y tất cả bình, đúng không? Như vậy là có A bình cộng với 2AB cộng với B bình. Đây là A này, đây là B này, 2 này, đây là A bình này, đây là B bình này. Như vậy bằng A cộng B tất cả bình, được chưa? Ok. Chúng ta có như thế nhá. Dài nhỉ. Vậy chúng ta có thể viết được như sau này. Đấy, biến đổi. Và x bình cộng 4xy cộng 4y bình thì là x cộng 2y tất cả bình. Rồi. Xong nha. Bây giờ nếu các em đã hiểu rồi thì truyền tiếp, chưa hiểu thì bảo thầy giảng lại lần nữa này. Mạnh dạn nha.
Chúng ta chuyển sang luyện tập 3 nào, tự làm xem nào. Khai triển, dễ rồi đúng không? Ở đây, tự làm đi. Làm trong vòng 2 phút nào, 1 phút, 2 phút. Đây, A chính bằng 2B, còn B chính bằng 1. Đây có dạng bình phương một tổng rồi, chắc chắn rồi, không đi đâu mà thoát được, nó có thể áp dụng được công thức rồi. Như vậy đơn giản, chúng ta nên bằng gì? 2B, tất cả nhớ chú ý tất cả bình phương nhá. A nó là 2B chứ không phải là nhiều em viết B bình không là sai này. 2AB nào, 2A B là 1 đúng không? Cộng với B bình là 1 bình, như vậy bằng 4. Nào, 2 là 4B bình cộng với 4B cộng 1. Thế từ 4B bình cộng 4B cộng 1 các em hãy tự làm dán nháp lại cho thầy biết biến đổi bên này nhá. Biến đổi về cách như thầy đã hướng dẫn. Đây là thầy hướng dẫn cách cái ký A thứ hai đi. Nào. Ở đây chúng ta có 3 hạng tử, đây hạng tử bậc 2 này, đúng không? Bậc 2 mũ 2. Đây cũng hạng tử bậc 2 này. Y mũ 1, x mũ 1 thì đây là bậc 2, đây là 3 bậc 2. Như vậy có thể viết được thành bình phương của một tổng không? Đây đều các dấu cộng nhá. Như vậy để viết thành tổng ta phải viết được trong 3 hạng tử là chọn ra 2 hạng tử biến đổi thành bình phương. Như vậy đây có x bình phương rồi, như vậy có A bình phương. Nhưng 9 này, 9 y bình này ta có thể biến đổi thành 9 y bình là 3 bình nhân y bình, như vậy là bằng 3 y tất cả bình. Như vậy đây chính là B bình, có B bình rồi, có A bình rồi. Vậy còn 2AB thì như thế nào? 2AB ở đâu ra? 2AB chính là lấy 2, A là bao nhiêu? A bình là x, vậy thì A sẽ bằng là x, đúng không? B bình là 3 y bình, vậy B là 3 y, đúng không? Nào A này, B này, đây chính bằng 6x đi, chính bằng số này chưa? Nó không khác đi đâu được. Chính là ta tách cái này thành cái này để xuất hiện 2 này, A, B này. Nhưng mà ta sẽ không làm thế mà ta xác định A, xác định B cho thầy rồi các em nhân với 2 nữa để nó có bằng cái này không? Bằng thì là nó chính là hàng đẳng thức. Như vậy thì cái đa thức này ta có thể viết được thành dạng bằng x bình cộng 2x nhân 3y. Đây xin lỗi. Đây AB này, đây là AB cũng được. Đây viết trước này, bây giờ thầy viết này. Ở đây thầy viết thành 3y bình nhá, 3y tất cả bình. Còn đây là x bình này. Đây này. Ở đây thầy viết thành 2y 2 nhân 2 nhân 3y. 2 nhân 3y nhân x cộng theo thứ tự này. Rồi ngược lại đổi A thành B, B thành A đi. Cho nó dễ, cái biểu thức này cho các em dễ bị ấy để làm đỡ máy móc. Như vậy thầy B là có A, đây thì gọi đến cái này là A bình. Vừa nãy thầy gọi đến B bình nhưng bây giờ đổi đi cho nó dễ giống theo thứ tự này. B bình, đây có B bình. Thì ở đây A bình chính bằng 3y tất cả bình. Vậy suy ra A sẽ bằng 3y. B bình là x bình, vậy suy ra B sẽ bằng x, đúng không? Đó. 2xy 2ab chứ, xin lỗi, 2ab ở đây chính bằng 2 nhân 3y. Đây 2 nhân A đi, A đi, nhân B đi, nhân vào đây, lắp nó vào, đấy là 2ab. Đây chính bằng 6 y x bình mà, đúng nhờ? 6 x bình, như vậy thì ta có thể viết được thành B nhá. Đây 3y bình 2ab cộng b bình và bằng A cộng B tất cả bình. Chưa? Bình phương. Xong nha, hiểu rồi nhá. Hiểu chưa? Tiếp tục này. Chuyển sang bình phương của một hiệu. Có đi nên nốt không hay là nghỉ mệt chưa các em, hay là cố gắng một bài nhỉ? Sau để quay ít thôi. Sợ là quá tải thì mình sẽ dừng lại nhá. Rồi đi nốt thì các em nhỉ? Phí một buổi tối nhá. Học như chiến binh mà nhỉ?
Olympic, vận động viên Olympic nhỉ. Hoạt động 4, bây giờ chúng ta chuyển sang cái bình phương của một hiệu như thế nào nhá. Hoạt động 4, với hai số A và B bất kỳ viết A trừ B, ta viết thành A cộng với B, đúng không? Cái công thức này ở lớp mấy nhỉ? Lớp 6 nhá. Áp dụng hàng đẳng thức bình phương của tổng để tính A cộng trừ B tất cả bình. Bây giờ ở đây chúng ta làm luôn này. A trừ B ở trong ngoặc đúng không? Vậy thì viết thành A cộng với âm B đúng không? A cộng với âm B. Được chưa? Đóng ngoặc vào. Ở đây chúng ta có bình phương của một tổng này. A cộng B tất cả bình phương. A bình cộng 2AB. Đây, cộng B bình. Nhá. B bình. Đấy. Như đây A đây. Giờ đây ta xác định A sẽ là A. B sẽ là âm B. A bình sẽ là A. B bình sẽ là gì? Âm B tất cả bình. Mà mọi số âm bình phương lên đều là, chú ý nha. Ví dụ âm 2 bình phương nhá, âm 2 bình phương thì vẫn là 2 bình phương thôi, bằng 4. Mọi số bình phương nhá, đều bằng 4 nhá. Rồi sau khi các em xác định được hệ số A và B rồi, chúng ta làm này. Đây tôi viết luôn ở đây này. A trừ B tất cả bình, vừa nãy là A cộng B làm rồi, bây giờ hiệu này. Chúng ta có A bình, đây nha, từ đây xuống đây này. Cộng 2A này, B là âm B này, cộng với B bình, B là âm B bình. Vậy nó bằng gì? A bình cộng, nhầm rồi, bây giờ trừ này. Ở đây tại sao lại trừ này? Để làm cho nó 2A âm B. Âm B này chính là gì nhỉ? Âm 1. Đúng không? Như vậy ta có 2 nhân âm 1. Hệ số của B mà. A nhân B. Như vậy trừ 2AB đúng không nhỉ? Đây trừ 2AB. Trừ 2AB. Như vậy chúng ta có, các em chú ý cố gắng một tí nhá, bài nó hơi dài nhưng mà thôi mất thời gian nên các em cố gắng nốt A bình trừ đây trừ 2AB. B bình phương rồi này ta biến đổi, ta phân tích rồi, nó cũng vẫn là B bình phương. Đấy. Như vậy thì ở đây bằng đây, nó biến đổi ra đây và bằng đây. Như vậy ta có A trừ B tất cả bình bằng A bình trừ 2AB cộng B bình. Hay dạng tổng quát. Chúng ta sẽ có cái gì khác vậy? Ở đây có xuất hiện dấu trừ giữa đằng trước 2AB nhá, các em chú ý để nó khác biệt với bình phương của một tổng. Đây là bình phương của một hiệu, nó có dấu trừ đằng trước. Vậy thì ta chú ý để biết áp dụng đúng công thức vào đúng cái đa thức nào phù hợp nữa. Như vậy chép lại nếu các em muốn, em viết lại như sau. Đây. Kết quả chúng ta có âm 2 trừ 2AB cùng B bình. Từ cái hoạt động 4 này chúng ta đi là hiệu bình, đây chính là bình phương của một gì đấy? Bình phương đây của một hiệu, bình phương của một hiệu, đúng chưa? Cái này hiển nhiên cách đọc có phải nhìn bằng trực quan. Bình phương của một hiệu bằng bình phương biểu thức thứ nhất trừ 2 lần tích biểu thức thứ nhất với biểu thức thứ hai cộng bình phương biểu thức thứ hai, nhớ nhá. Đấy. Ta có hàng đẳng thức bình phương của một hiệu. Để so sánh với bình phương của một tổng nó khác gì nhau các em? Các em hãy viết lại bình phương của một tổng xem nó khác gì nhau nhá. Bình phương của một tổng này, A cộng B tất cả bình phương. Đây bình phương của một tổng. Còn đây của một hiệu, A trừ B là hiệu, A cộng B là tổng. Tổng ta gọi dấu cộng là tổng, đúng không? Hiểu đơn giản thế thôi. Là bình phương của một tổng A bình cộng 2AB cộng B bình. Như vậy nhớ cái hiệu ở tổng thì nhớ được luôn cái hiệu. Nó chỉ khác dấu trừ ở chỗ A trừ B và dấu trừ đằng trước số 2 thôi. Còn tổng là dấu cộng. Đây mẹo nhớ nhá. Nó vẫn là bình 2AB cộng B bình giống nhau. Chúng ta học bình phương của một tổng, bình phương của một hiệu nhá.
Đây là sự khác biệt này. Chúng ta đi ví dụ làm nhanh. 99 tư duy ngay, nhìn vào bài toán này các em nảy ngay ở trong đầu hình tượng cách làm chưa? Tôi thấy ngay là gì, đây là gì? Có số 100. 99 chính là 100 trừ đi 1 cũng là 99, đúng không? Như vậy, từ 99 bình phương ta viết thành bình phương của một hiệu, đúng không? Có bình phương chưa? Có mũ 2 mà gọi bình phương. Hiệu của hiệu à, chúng ta áp dụng luôn công thức nhá cho nó nóng này. Ở đây ta viết thành bình phương của một hiệu 99, biến đổi một chút, a trừ b. A là 100, b là 1, trừ và dấu trừ. Như vậy a chính bằng 100, b bằng 1. Như vậy a trừ b tất cả bình phương. Chúng ta có a trừ b tất cả bình phương bằng a bình trừ 2ab cộng b bình. Đấy. Nào, a bình. A đây, a bình trừ 2ab, trừ nhá, đến lúc này nó là trừ hiệu mà, cộng b bình là bằng 9801 nhá. Xong. Giờ dễ quá đúng không? Chúng ta chuyển sang phần mấy các em có hiểu không? Không hiểu thì bảo thầy giải thích. Thầy thấy là nó không có khó, đơn giản thôi. Làm nhiều nó quen. Chăm hay không bằng tay quen. Tóm lại làm cái gì cũng phải nhớ câu thần chú chăm hay không bằng tay quen. Nào, khai triển nào. Thì phân tích trước khai triển bài toán nào, phân tích bản chất của bài toán đã. Đây rõ ràng có dạng đọc vị nó ra bình phương của một hiệu chưa? Có, hiệu đây có bình phương. Vậy nó áp dụng hàm đẳng thức bình phương của một hiệu. Với a là bao nhiêu? A xác định đây, a là x, b là gì? B là 3/2. Không. Vậy áp dụng công thức thôi. Nào. Ta có gì? X trừ 3/2 tất cả bình. Nào bằng a bình này, x bình. Trừ nhá, lúc này là trừ 2. Nào, trừ 2a là bao nhiêu? A xác định được rồi, b bao nhiêu? 3/2 nhân vào. Rồi b bình là bao nhiêu? B là 3/2 thì b bình là 3/2 tất cả bình thôi, đúng không? Nào, x bình. Nào bây giờ, cái số này nhân bao nhiêu? Âm 2 nhân 3/2 bao nhiêu nào? Âm 2 nhân 3/2 nào? Âm 2 nhân 3/2 là âm 2 nhân 3 trên 2. Âm 6/2 đúng không? Bằng âm 3. Hoặc là chia cả tử vào mẫu cho 2. Còn âm 3/1. Như vậy là âm 3x. Đây là 9 cộng với 9/4 đúng không? Hôm nay thầy đã hướng dẫn rồi, không nói lại nhiều. Được chưa? Đây là khai triển nhá. Rồi chúng ta trình bày. X trừ 3/2 tất cả bình. X bình trừ 2x 3/2. AB cộng B bình 3/2 tất cả bình. Kết quả đây. Tại sao phải khai triển ra thế này? Để sau này chúng ta rút gọn các bài tập có nhiều biểu thức dài. Ta khai triển ra rồi lại rút gọn với hàng tử đồng dạng đấy. Đấy, thì ta dùng cho nó nhanh. Còn nếu không có hàng đẳng thức này các em cũng vẫn có thể làm được, nhưng mà nó mất thời gian, bởi vì lúc đó các em sẽ viết được thành gì? X trừ 3/2 là nhân x trừ 3/2 nhân 2 đa thức. Rồi nhân vào rồi kết quả nó cũng ra như thế này thôi. Nhưng mà còn thức tội gì không làm, nó nhanh hơn đúng không? Chúng ta có câu hỏi như sau. Nào, khai triển. Phần này tính toán ý A và xác định luôn hệ số A cho thầy là bằng 3x. Hệ số B là bằng 4y. Như vậy khai triển ra chúng ta có A bằng 3x tất cả bình nha, đóng mở ngoặc tất cả A bình. Trừ nha. Đây là hiệu mà, bình phương của một hiệu. Xin lỗi đây, AB bình phương của một hiệu. Quên viết cái này lên. 2AB cộng B bình. Em cố gắng thời gian hơi dài để cố gắng đi nốt, chẳng có thời gian nhiều. Hết tháng 6 rồi, các em vèo cái hết tháng 6 rồi nhá. Cố gắng giúp thầy nhá. 2. Nào 2, A đâu? A đây, B đây đúng không? Nhân nó vào, nhân là 3x 4y. B bình phương nó lên 4y tất cả bình nhỉ. Ok, nào bây giờ ta phá ngoặc ra thôi, 3 bình là 9 x bình. Nào trừ 12xy cộng 16y bình. Xong, được chưa?
Cái IB này làm luôn này, tức là nhìn ngay ở đây là trong đầu nó sẽ hiện ngay lên cái số 500 ngay, đúng không? 500 trừ 1 ngay, bình ngay, đúng không? Và cách làm tương tự. Này số ngay chúng ta có ở đây. Biến đổi một chút, mới toán học phải biến đổi mà. Thế sau khi học được những cách biến đổi này, các em thấy là kinh nghiệm của mình đã nâng lên level chứ đúng không? Cách biến đổi này đấy, nâng lên level rồi chứ đúng không? Đấy, phần này tự làm nhá. Luyện tập 4, tự làm đi, tự làm đi. Ai làm xong đọc kết quả cho thầy ngay trong 2 phút, cho các em 2 phút thôi. Mà bấm giờ là 2 phút là 2 phút 2 phút. 2 phút. Về. Cái nào là xong rồi, đọc kết quả xem nào. Xong kết quả rồi nhỉ? Cái nào tắt chưa? Cánh chia đi đâu rồi? Nên là xong kết quả rồi. Nào. Đã gần hết 2 phút, còn 30 giây. Biết các em có hiểu bài không? Chẳng thấy nói năng gì. Đây có dạng bình phương của một tổng rõ ràng rồi. Một hiệu, xin lỗi. Đây này hiệu này, dấu trừ là hiệu. Nên chỉ hai đa thức này, hai biểu thức này trừ đi nhau là hiệu này có bình phương nữa, bình phương của một hiệu, hiểu đơn giản thế thôi. Này. Hết giờ, bạn nào có kết quả chưa? Đọc đi nào. Hết giờ, như vậy không có ai có kết quả. Như vậy là các em không hiểu bài đúng không? Các em quan sát nha. Với A là 3x, xác định được A này, B. Đây, áp dụng hàm thức đi nào. A bình, 3 bình. 2AB, đây, nhân AB vào cộng B bình. Và kết quả 9x bình trừ 12xy cộng 4y bình, xong. Rồi, hiểu hay không thì cũng chịu thôi nhá. Hiểu được tốt, không hiểu được. Hiểu thì bảo hiểu để thầy còn vui, nếu không hiểu thì cái lớp này thầy giảng lại thì mệt quá nha em. Vận dụng. Trong trò chơi Ai thông minh hơn học sinh lớp 8, người dẫn chương trình yêu cầu các bạn học sinh cho biết kết quả của phép tính 1002 bình. Chỉ vài giây sau, Nam đã tính ra kết quả chính xác và giành được điểm. Em hãy giải thích xem Nam đã tính như thế nào, đúng không? Nó lẻ hơn này, chúng ta sẽ phải trừ đi, biến đổi thành hiệu chứ không biến đổi thành tổng, đúng không? Lần nhanh phần này nhá. 1000 cộng 2 tất cả bình, đúng không? 1002 rồi, dùng hàng đẳng thức bình phương của một tổng. Ở đây là cộng, như vậy không phải bình phương một hiệu, bình phương của một tổng nha. Tổng bình phương biểu thức thứ nhất cũng 2 lần biểu thức thứ nhất, biểu thức thứ hai, bình phương biểu thức thứ hai, và kết quả 1.040.000 ở đây. Bây giờ chúng ta chuyển sang thực hành cái học. Chúng ta đã học 3 cái hàng đẳng thức rồi. Nhận biết, chúng ta có bảng thức hiệu, hai bình phương của một tổng, bình phương của một hiệu nhá. Chúng ta làm nhanh cho thầy nhanh nhá. Nào, từng ý làm này. Chúng ta cùng nhau làm đi.
Đây rõ ràng nó rơi vào dùng hàng đẳng thức nào để làm đây? Rõ ràng là đây là tổng và có bình phương, vậy là bình phương của một tổng rồi, đúng không? Như vậy thì chỉ có thể áp dụng cái hàng đẳng thức này thôi. Thứ hai này nhá, đây là thứ một, đây thứ ba này. Nào với A là x này, xác định luôn hệ số A, B là 1 này. Không? Chúng ta có A bình là x bình cộng, đúng không? 2 lần AB này, 2 lần A B, B là 1 cộng B bình là 1 bình, như vậy bằng x bình cộng 2x cộng 1. Rồi. Đơn giản đúng không? Tiếp theo ý B, chúng ta sẽ áp dụng hàm đẳng thức nào? Nhận biết hàm thức có dấu trừ và có hiệu. Như vậy bình phương của một hiệu chắc cú rồi, chúng ta có A. Xác định A sẽ là 2x, B là 1. Chúng ta có nào A bình đâu? Hiệu hay bình phương đây nhá. A bình là 2x tất cả bình nhá. Nhiều em sẽ viết mỗi x bình rồi là sai đấy. Trừ nha, đến đây là dấu trừ nha, hiệu mà không có dấu cộng như vừa nãy đâu. Trừ 2 A đâu? A đây. B đâu? B đây là 2AB cộng B bình là B cộng nhá. Đây có dấu trừ nhưng mà nó cộng B bình theo công thức là cộng B bình, như vậy bằng 4x bình trừ 4x cộng 1, được chưa? Tiếp theo rồi 4x trừ từ cái này các em sẽ viết lại, biến đổi ngược lại cho thầy nhá. Biến đổi ngược lại, cái này rất dùng nhiều sau này, biến đổi được thì mới học tiếp được nhá. Tiếp tục chúng ta ngược lại nhá. Nào chúng ta đi tiếp tục. Bây giờ từ cái đa thức này bây giờ yêu cầu các em viết dưới dạng tích thì ta sẽ dùng hàng đẳng thức nào để hướng dẫn các em dạng tích. Đây, trong 3 hàng đẳng thức này ta áp dụng hàng đẳng thức nào? Hàng đẳng thức này đều làm việc với những đa thức bậc 2 thôi nha. Còn bậc 3 ta sẽ dùng hàng đẳng thức mà sau là bài 7 bài 8 học. Nếu bậc 2 thôi ta sẽ nghĩ ngay đến cái hàng thức 1 2 3 này nha, 1 đây, 2 3 đây, 1 đây. Và vậy hàng đẳng thức nào nên sử dụng ở đây? Ở đây có dấu trừ này, hàng thức này có dấu trừ không được. Đây tích của hai dấu ngoặc này. Đây dạng khai triển, ta thấy 3 cái dạng khai triển này thì nên áp dụng nó phù hợp nhất hàng thức nào để đưa về dạng tích, đưa về phía bên phải đấy, tức là ta đưa về thành dạng bên phải của cái này. Ta thấy là hàng thức nào hả em? Các em ta thấy là đây đều là có dấu cộng hết. Còn nếu mà hàng thức bình phương của một hiệu nó có dấu trừ giữa số 2 nhá, ở trước số 2. Ở đây phù hợp nhất là hàng đẳng thức thứ hai này thôi, bình phương của một tổng. Vậy thì bình phương của một tổng ta phải có làm xuất hiện A bình, B bình và 2AB. Nào có A bình, B bình chưa nào? Làm sao để xuất hiện nào? Bây giờ có A bình, B bình. Biến đổi hai số thành bình phương ở đây. Chúng ta thấy có A bình rồi, đúng không? Chúng ta có thể viết một thành bình phương được, bởi vì một bình phương vẫn là một như vậy. Đã có A bình, B bình rồi, có 2AB nữa. 2AB chính là 2, ta xác định luôn được từ đây. Đây có A bình, B bình. Nào đã biến đổi được thành hai hạng tử có bình phương rồi. Được chưa? Biến đổi được cái bước đầu tiên là biến đổi làm xuất hiện hai hạng tử đều bình phương và ta đặt cho nó đây chính là A bình và B bình. Được chưa? Bước tiếp theo các em hãy xác định cho thầy A là bao nhiêu và B là bao nhiêu đã nhé. Viết được A bình rồi. Thì đây A bình là x bình, B bình chính là 1 bình. Vậy thì A chính là x, B chính là 1. Bỏ mũ lý thừa đi chính là A thôi. Bỏ lý thừa B, 1 bình chính là B thôi nhá. Để A với B nó được khác nhau dấu, bỏ dấu lý thừa đi thôi, đúng không? A bình thì là x bình thì A là x, B bình là 1 bình thì B là 1.
bỏ dấu đi nha, bỏ cái dấu đi. Vậy 2AB 2AB 2A đây nhân vào B đây nhân vào. Vậy 2AB ta viết lại vào đây. Được chưa? 2AB nhân biến đổi. Thì là A bình cộng 2AB cộng B bình. Như vậy đây là có A bình nhá. 2A đây, B đây cộng B bình. Thì 2A bình. Đó. Cộng 2AB cộng B bình ta viết thành A cộng B tất cả bình đúng nào? Đó, như vậy chúng ta có được A x cộng 1 tất cả bình. Từ đây viết thành đây có khó không các em? Các em hiểu bài không? Nếu không hiểu thì thầy giảng lại một lần nữa này. Bạn nào yêu cầu giảng lại nào? Có giảng lại không? Có bạn nào yêu cầu giảng lại không? Hiểu chưa? Hiểu thì nhắn tin mà hiểu cũng được. Thầy hỏi các em phải trả lời chứ, các em cứ không nói gì, các em đang đi ngủ hay làm việc riêng gì sao? À, bạn Hân đã hiểu, bạn đã khác hiểu cũng phải trả lời thầy chứ, để Kim Chi hiểu rồi, còn với bạn Ngọc chưa hiểu à? Bây giờ thôi được rồi. Nào, hiểu rồi. Hiểu thì bảo hiểu, nhắn tin bật mic lên, thầy không, hai cái màn hình khác nhau, thầy không nhìn vào cái màn hình mét đâu, thầy chỉ nhìn PowerPoint thôi nhận biết. Thế hiểu thì mừng quá nhỉ, thầy cứ đi tiếp, chúc mừng các em. Tiếp tục, nào, đi tiếp tục. Ở đây ta thấy có dấu trừ, như vậy thì trong 3 hàng thức cũng là bậc 2 thôi, như vậy chỉ có 3 cái hàng thức thôi. Các hàng thức sau chưa học là một, thứ hai là như ở sau có mũ 3 thì ta mới áp dụng. Ở đây là mũ 2 này, mũ 2, mũ 1, mũ không, bậc hàng từ này bậc cao nhất là bậc 2, đúng nhỉ? Nó có dấu trừ, như vậy thì loại ngay cái đa thức này đi rồi, bây giờ không có nên dấu trừ không dùng đến. Ta nghĩ ngay, ta nghi đến cái này rồi, đang chưa khẳng định nghi. Còn cái này thì có dạng tích thì có dạng chỉ có 2 hạng tử thôi thì mới dùng cái này. Thường có 2 hạng tử đưa về bình phương thôi thì mới dùng cái này. Nếu có 3 hạng tử thì cũng loại nốt, 3 hạng tử loại nốt. Vậy chỉ có này thôi. Như vậy bây giờ ta sẽ phải biến đổi cái này thành một cái bình phương. Đó. Bình phương. Rồi xác định A, xác định B, rồi xác định 2AB. Đó, AB. Nào bây giờ chúng ta sẽ biến đổi để xuất hiện bình phương nào. 4 x bình chúng ta viết thành 2x tất cả bình. Như vậy bằng 2x tất cả bình phương. Như vậy ở đây 2x bình phương. Ta đặt là A bình phương. B bình phương ta đặt nó là A bình phương, B bình phương được, nhưng mà thầy quen cái đặt A bình phương. Cho nó là B cũng được. Cho anh nào cho. Thầy thích cho anh nào cho. Cho không phải quý anh này cho anh này mà thích nó tiện thể. Thế bây giờ còn số nào bình phương nữa? 1. Tôi viết thành một bình phương. À đây. Vậy xác định luôn một cái bình phương. Từ đây xác định A, B. Đây, bỏ dấu mũ đi chính là 2x đúng không? Bỏ dấu mũ đi chính là 1. Như vậy xác định được 2AB chính bằng 2 nhân 2x nhân 1. Được chưa? Đó. Như vậy là 4x. 4x. Đây có 4x đây chưa? Có dấu trừ đằng trước thì ta cứ đặt dấu trừ đằng trước thôi. Như vậy ở đây là 4x. 4x ta sẽ viết thành 2 nhân 2x nhân 1 cộng 1 bình. Ở đây AB trừ 2AB chính là trừ 4x đấy. Đấy. Như vậy trừ 4x chính là cái này mà ta viết thành dạng tách ra thành các thừa số này. Như vậy A bình cộng 2AB trừ nha, đến đây là trừ này, 1 tất cả bình. Đây. Được chưa? Được chưa? Thứ nhất là biến đổi để xuất hiện các cái bình phương. Rồi xác định hệ số AB, xác định AB bình, thêm dấu trừ thì là trừ AB bình. Như vậy biến đổi 3 cái hạng tử này lần lượt thành A bình, B bình và 2AB, đúng không? A bình, B bình và 2AB. Nó ghép nó vào rồi viết được dưới dạng A trừ B tất cả bình, hay là A trừ B tất cả bình. Đây này, A này trừ B tất cả bình. Đấy. A đây trừ B tất cả bình. Ý C
Tiếp tục một ý nữa. Cái này đây có hai hạng tử mà có một số bình phương số 9 thì ta thấy là nhìn ngay là ta thấy viết được bình phương, cái loại quá dễ rồi thì đợi ngay loại ngay hai cái hàng thức này cho thầy và nó sẽ rơi vào hàng thức thứ ba này. Hàng thức thứ ba này là từ thứ nhất này, một hiệu hai bình phương, ở đây bình phương của một tổng, bình phương hiệu. Đây để làm xuất hiện đưa về dạng tích, đây chúng ta phải đưa về dạng tích nha. Đây chúng ta đang đưa về dạng tích này, từ dạng khai triển đưa về dạng tích này, tích này. Đây ta đưa về dạng tích. Ở đây cũng xác định ngay, ta sẽ xác định thứ nhất là cần áp dụng hàm thức nào, hàm thức 3 gì. Như vậy phải có xác định A bình và xác định được B bình. Như vậy đây ta xác định được x bình 9, ta viết thành 3 bình, như vậy xác định A bình B bình. Như vậy chúng ta xác định được 2 trừ 3 bình là A trừ B, tất cả bình thì bằng gì? A cộng trừ B nhân A cộng B, hoặc A cộng B nhân A trừ B cũng được. Như vậy ta sẽ A đây, như vậy xác định được là A sẽ là, bỏ dấu là đây, B sẽ là 3, bỏ dấu đi thôi, bỏ mũ đi, đây là A trừ B. Bây giờ ta viết A trừ B, A cộng B đơn giản thôi. Đây, thứ nhất là phải xác định được nó nên nó giống hàng đẳng thức nào nhất để áp dụng. Thứ hai là xác định được hệ số A bình B bình, xác định được hệ số A hệ số B để làm, được chưa? Đấy, thì thế thôi. Đưa về dạng tích, đây là gọi đưa về dạng tích nhá. Đây, mở rộng thêm cho các em, trong sách giáo khoa nó không có, nhưng thầy viết ngược lại. Nếu vẫn ai bạn vế trái thì viết thành vế phải thì viết trái, bởi vì ta hay sử dụng nhiều từ vế, biến đổi từ vế này thành vế. Đối với hai thức AB này, 1, 2, 3 này, 2 và 3 này thường là biến đổi từ dạng khai triển thì dạng tích và ngược lại. A bình trừ 2B B bình đấy. Thì chúng ta sẽ tiếp tục ví dụ triển khai nào. Chúng ta có thể quan sát và ghi chép vào vở. Phần này dễ rồi, thầy không nói nữa, thầy sẽ chỗ nào không hiểu thì bảo thầy dưỡng lại thôi. Cái ý A thì xác định cho thầy hệ số AB thôi. Các em chỉ cần xác định được hệ số A và hệ số B và nó là có dạng hàng đẳng thức đáng nhớ hay không. Đây rõ ràng có rồi, hàng bình phương của một tổng đấy, tổng mà, cộng là tổng, và có hai hạng tử biểu thức, hai biểu thức A và B có bình phương. Như vậy đây chính là bình phương của một tổng. Xác định hệ thức, xác định được hàng đẳng thức cần sử dụng, và A là bao nhiêu, A và xác định được B là bao nhiêu. Đấy. Rồi, chú ý là khi viết dưới dạng khai triển thì phải đóng mở ngoặc tất cả các bình phương lên, đúng không? Sau khi làm bài tập nhiều có điểm cao thì sẽ gửi ship cái đồ uống cho các em, phần thưởng cho mà làm bài tập sao tích điểm nhá. Bây giờ nóng này thì trà sữa là ngon rồi. Đấy, chuẩn bị làm bài tập nên gửi đi, thầy còn chuyển ship lên nhà cho nhá. Đây là xác định là có số trừ, như vậy thì xác định ngay liên tưởng đến cái hàng đẳng thức đáng nhớ nào, đó chính là A trừ B có hàng hiệu bình phương của tổng. Xác định A này, A là x y, B sẽ là 3, đúng không? Rồi áp dụng hàng đẳng thức của nó thôi. Nào, áp dụng A cộng B, đưa ra dạng khai triển A bình cộng 2AB cộng B bình, A trừ B tất cả bình, A bình trừ 2AB cộng B bình, nó có mỗi dấu trừ ở đây thôi nhá. Là A bình trừ B bình sẽ bằng A cộng B nhân A trừ B. Thầy còn chưa ăn cơm, đói gần chết thế này, cố gắng dậy nốt cho các em, thầy đi ăn cơm. Nào đây này. Rồi các em sẽ làm đi nhá. Giờ chúng ta xác định được hệ số A đây rồi. Chúng ta nên làm ra thôi. Nhớ đóng mở ngoặc, giờ công thức đừng có mất mũ, đừng có quên đóng mở ngoặc này. Nhân này, nhân các hệ số này, 1 với 3 này. 3 bình 9 này, có dấu trừ trước này, bình y bình này. Lũy thừa của một thương có lũy thừa này. Bình chữ y bình. Ở đây cái này đây thế là tích của một hiệu, hai biểu thức và tổng hai biểu thức. Ta liên tưởng ngay đến hệ thức hàng đẳng thức thứ nhất
Đây chính là a trừ b nhân a cộng b, đúng không? Trong đó a chính là 2xy và b sẽ là 1. Như vậy áp dụng công thức này thôi, nó bằng a cộng b tất cả bình, a bình trừ b bình. Thế a bình sẽ bao nhiêu? A bình sẽ là 2xy tất cả bình thôi. B bình sẽ là 1 bình, 2xy tất cả bình là 2 bình nhân x bình nhân y bình, như vậy bằng 4x bình y bình thôi, đúng không? Như vậy kết quả nó sẽ được a bình trừ b bình chính là 4x bình y bình trừ 1. Đó. Thứ ba đã có thang đẳng thức thứ đâu đây nha, cái này dễ thì cái phần IC này, ID thêm một cái phần nữa. Cái phần này nâng cao biến đổi một chút, nó chưa có soạn hàng thức nào cả, nhưng mà thiên về cái hàng đẳng thức thứ nhất. Chúng ta thấy nó có hao một cái dạng đẳng thức, đó là a cộng b, a trừ b bằng a bình cộng b bình, nhưng chưa áp dụng được. Vì sao? Ở đây nó có giống nhau đâu, trong mẫu này không giống nhau. Nhưng các em thấy số 2 này, nếu như ta nhân số 2 nhân đơn thức với đa thức này, nhân vào cái đa thức thứ nhất này, thì ngay lập tức nó sẽ bằng cái hàng thức thứ ta như thế có nhá. 2 nhân với 1 phần 2x bình y cộng y. Nếu như thầy nhân vào này bằng 2 nhân với 1 phần 2x bình cộng 2y, đúng không? 2 nhân 1 phần 2 chính là 1, vậy là x bình. 1 chính là 1 2y, thấy chưa? Như vậy nếu nhân vào thầy sẽ cái này thầy sẽ viết được thành x bình cộng 2y và nhân với x bình trừ 2y. Như vậy đây xác định luôn được a chính là x bình, b là 2y, có đúng không? Đây a đây, b đây, thấy không? Và b. Như vậy đây ta sẽ viết được thành gì? A bình, a trừ cộng b nhân a trừ b thì mà a bình cộng b bình, như vậy bằng gì nào? A bình nha. A bình, a đây, a là x bình rồi, như là a bình lại bình phương một lần nữa, đúng không? Trừ b bình, b là 2y bình phương đóng bằng ngoặc nhá, 2b tất cả bình. Như vậy nó có bằng x mũ 4 trừ 4y bình. Đấy. Được chưa? Dễ không? Đúng không? Đấy. Thế thôi mà, đúng không? Trong tính toán các em phải nhanh trí và nhìn kỹ, thì cái giải toán này thì càng giải nhiều, càng có nhiều kinh nghiệm, càng biết cách giải, nhìn phát làm luôn là phải biết cách giải. Ở đây giải theo cái cách này thì cách này giờ hơi quá, bỏ cách này đi. Không giải theo cách đấy nữa. Luyện tập một số bài tập trắc nghiệm. Ví dụ ở đây đúng chính là ý gì đây? Ý A là các em nảy ra trong đầu ngay là ý nào đây? Ý A bình phương của một tổng này. Ý B này câu đúng này. Ra cái này là thấy là sai ngay rồi, làm gì cái này bằng này, đúng không? Nhìn đấy là sai rồi, sai nốt, nhìn qua là thấy sai rồi. Vậy chỉ có cái này là đúng thôi, này sai nốt. Như vậy ý đúng sẽ là ý B. Câu 3 ý sai, nhìn ngay là cái này thấy sai rồi, đúng không? Sai sẽ là ý D. Đó. Ý câu sai tiếp, câu sai sẽ là câu nào nào? Các em sẽ xem câu nào. Đây sai nha. Các em biến đổi lại cái này nha, nó sẽ là sai này. Khai triển cái 4x. Đây là hàng dạng. Chúng ta nhìn thấy là có 2 hạng tử và có đều những cái hạng tử này chưa tất cả bình phương. Như vậy nếu như 4x bình chúng ta có thể viết thành 2 bình nhân x bình và viết thành 2x bằng 2x tất cả bình phương. Cũng tương tự 25y bình chúng ta viết thành 5 bình nhân y bình và ta viết thành 5y tất cả bình phương. Thế ở đây ta viết là 2x tất cả bình trừ đi 5y bình. Như vậy nó có dạng a bình trừ b bình chưa? Như vậy ta sẽ áp dụng hàng đẳng thức.
hiệu hai bình phương nhưng mà phải biến đổi một chút. Thì với đây là a bình đây thì a sẽ là 2x và b sẽ là 5y đúng không? 5y. Rồi, kết quả đúng sẽ là C. Nào. Câu bài tập này, bài tập thầy sẽ hướng dẫn nhanh, các em sẽ tự làm thôi. Nhưng sau đây là hằng thức thì cái phần này rồi các em tự làm nhá. Thay giá trị vào, xem giá trị nào của biến x này, hai vế bằng nhau, một biến không bằng nhau. Đây số là nhỏ thôi, 01, âm 1, âm 2 thôi. A bằng bao nhiêu, B bao nhiêu thì người ta có nha. Các hằng thức sau này, ý C và ý D, B, còn ý A và ý D là không phải hằng thức. Em thay vào sẽ biết được và trả lời như phần trình bày thì đầu tiên thì dẫn. Phần điền khuyết câu 2.2 này. Ở đây ta thấy ngay nó có dạng này. A trừ B nhân A cộng B nó có dạng A trừ B. A cộng B bởi vì đây xác định được ngay là A bằng x và B là bằng 3y. Thì về A bình sẽ là bao nhiêu? A là x, xác định được A nhá. Xác định được B nhá. Thì A bình sẽ là x bình, B bình sẽ là gì? 3y bình đúng không? Sẽ là 9y bình đúng không? Bình phương nó lên thôi, bình phương nó lên, đóng bằng ngoặc ra nha, đóng bình phương lên phải đóng cả mở ngoặc. 9 bình phương vào đây, cái này chính xác này. Có A bình rồi, 9y bình phương. Tương tự ở đây cũng thế, xác định được là A trừ B, A cộng B, có đúng không? Và A ở đây chính bằng 2x này, B là y. Vậy thì A bình sẽ là 2x tất cả bình và bằng 4x bình. B bình là bằng y bình, được chưa? Đây có y bình rồi, 4 rồi. Như vậy thiếu gì? Thiếu số này là x bình, đúng không? Tương tự như vậy ở đây, cái hằng thức này đưa về dạng tích. Ở đây này. Đây là dạng tổng, như vậy là thấy là nhận xét ngay đây là hằng thức thứ hai bình phương của một tổng. Vậy biết B rồi, B ở đây chính là bằng 4y. Bây giờ tìm A, đúng không? Để đưa với A cộng B tất cả bình phương. Biết B rồi. Vậy A là bao nhiêu? Nhìn sang bên này ta nhìn thấy ngay. B là 4y, thầy B bình phương sẽ là bằng bao nhiêu? 4y tất cả bình. Vậy bằng 16y bình. Như vậy đây chính là B, xác định được B nhá. Phân tích như thầy nhá. Phân tích như thầy nhá, xác định được số nào xác định đi, tư duy dẫn đoán như thế. Thế thì B đâu? B A rồi, B. Ta nhìn thấy đây có số một biểu thức hạng bình thường từ bình phương. Như vậy xác định luôn ở đây là A bình sẽ là x bình. Như vậy suy ra A sẽ là gì? Bỏ mũ đi là x. Như vậy xác định được B, xác định được A. Vậy 2AB sẽ là 2x đúng không? Nhân 4y, như vậy bằng gì? 8x. Như đây chính là cái chúng ta cần biến đổi 8xy này thành 2 nhân x nhân y là 4y, tức là bằng 2a nhân b đấy, sau khi đã xác định được AB. Như vậy đây ta viết lại là x bình cộng 2 lần tích. Ta đã xác định được A rồi, xác định được B rồi, viết lại vào đây đúng không? Xác định được B bình là 4y tất cả bình đúng không? Được chưa? Sau phân tích ra đây thì đây nó sẽ là x bình. Tương tự như vậy cái ý này ta nhận xét nó có dấu trừ đây này, và đây nó khuyết này nó có hiệu bình phương của một hiệu đúng không? Có bình phương của một hiệu đúng không? Đây, trừ đi bình phương, như vậy xác định đây là A rồi, A chính là 2x rồi. Như vậy đây tìm B thôi, B bao nhiêu? B bao nhiêu? Tất cả bình phương. Với A đây ta lại suy luận như trên, bây giờ thầy sẽ suy luận như trên. Thầy sẽ suy luận lại cái này. Ta xác định ta phân tích từ cái bên vế phải này nhá. Bên phải này, cái cần tìm này nhá. Cần tìm đâu ta phân tích ở đấy. Thiếu, tìm dấu hỏi này, chấm này. Đây ta phân tích là có dấu trừ, như vậy nó có dạng bình phương của một hiệu. Bình phương của một hiệu tức là A trừ B tất cả bình phương. Như vậy từ cái này ta suy ra, từ cái đây có, ta suy ra A là 2x. Đúng không? Có một hệ A trừ B mà. Đây A đây.
trừ rồi, B chưa biết. Thì A bình ta bình phương lên thì ta có là AB tất cả bình lên thì bằng là 4x bình. 4x bình nha. Bây giờ xác định B nào. Bây giờ đi xác định B. Và B bình và 2AB. Xác định B bằng kiểu gì? Nhìn sang bên này. Nhìn sang bên này. Xác định được 4AB đây chính là A bình rồi. Đúng chưa? 4x bình, A bình. Người ta viết được thành 2x tất cả bình này. Chưa biết phải viết ra thế này nhá. Thế còn 9y này ta thấy là 9y bình này ta viết được thành 3 bình nhân y bình và bằng 3y tất cả bình. Có B bình, có số bình phương như vậy chính là B bình 3y tất cả bình ở đây. Từ đây ngược lại B bình thì bỏ dấu mũ chính là B 3y ở đây. Như vậy dễ dàng tìm tiếp tục bằng 2. A đâu? A đây. A đây, tìm được A biết vào đây, B đâu? B đây biết vào đây, 3y. Cái này chính là bằng 10 trừ dấu trừ AB thì trừ chính là bằng trừ 12 đấy. Trừ 12 12xy đấy. Như vậy nhưng mà ta sẽ viết dưới dạng tách ra thành 2AB này. Xác định A nha, xác định B và xác định B bình 3y tất cả bình. Đó. Như vậy đây chính là 3y tất cả bình. Đây là cách làm nha. Đó, chúng ta có 3y. 3y. Được chưa? Về tự làm lại nhá, thầy giảng qua thôi, 2/3. Tính nhanh. Phần này thì quá đơn giản rồi, các em sẽ tự làm cho thầy. Em cũng qua đáp án nha. Tách ra hai số ra. 54. Hai cái số này, một số viết thành hiệu, một viết thành tổng. Để nó hàng được thức thứ 3. Hàng thứ nhất đấy. Hiệu hai bình phương đấy. B thành hàng thức bình phương của một tổng. Rồi áp dụng công thức vào. 2.4. Cái biểu thức này nha. Viết biểu thức dưới dạng bình phương của một tổng hoặc một hiệu. Thế bây giờ nó sẽ là một tổng một hiệu thì ta sẽ hai cái ý này sẽ áp dụng công thức nào đây? Bình phương của một tổng hay một hiệu đối với A. Thì chúng thấy ngay ở hình ý A, cái bình phương của một tổng thì nó không có dấu trừ đúng không? Bình phương của một tổng nhá. Để xin lỗi đây. Bình phương của một tổng thì nó không có dấu trừ, nó có 2AB cộng B bình thôi. Còn bình phương của một hiệu thì nó có xuất hiện dấu trừ sau A bình trừ 2AB cộng B bình. Thì nhận diện để áp dụng đúng hàng đẳng thức thì ta thấy cái A này không thể áp dụng bình phương của một hiệu được. Bậc 2 chỉ có thể áp dụng bình phương của một tổng. Vậy ta sẽ biến đổi xuất hiện nào, ta sẽ tìm AB và AB. Bây giờ có bình phương rồi, có một số bình phương như vậy ta gán cho nó là A bình luôn. Đây xác định là A bình phương. Đúng không? Và suy ra A bỏ mũ thì là x. Tìm một số bình phương nữa để có B bình phương, ta có 4 thì là 2 bình phương, như vậy thì B bình phương chính là 4, tức là 2 bình. Và B bỏ dấu đi là 2 thôi, đúng không? Thế thì có A rồi, có B rồi, tìm 2AB đơn giản, lấy 2 rồi nhân A vào, nhân B vào, như vậy chính là 2AB đây. 2AB chính là 4, nhân vào có phải bằng 4xy không? Như vậy ta biến đổi đơn giản như sau. x4. Thứ nhất là các em xác định được đúng hàng đẳng thức cần áp dụng. Xác định được hệ số A bình, B bình, A và B, 2AB, chúng ta sẽ biến đổi. Nếu có A bình, nào, ở đây ta sẽ biến đổi ra nháp rồi lắp vào thôi. 2x nhân 2, rồi cộng B bình đâu? 2 bình. Nào có A rồi, A có B rồi thì A cộng trừ B, là A cộng B tất cả bình, có A đó, AB. A cộng B là 2 tất cả bình. Được chưa? Đối với B thì thấy có dấu trừ ở đây. Như vậy ta sẽ không thể áp dụng được thức thứ nhất được. Thức thứ hai, hiệu hai bình phương rồi, khả năng là như thế. Đoán thế thôi. Thế bây giờ xác định A bình đi. Bây giờ chúng ta thấy 16 này. 16 A bình chúng ta sẽ dễ dàng biến đổi thành bình phương là 4 bình nhân A bình.
Như vậy thành 4A tất cả bình. Như vậy có một số viết thành bình phương rồi. 4A tất cả bình. Như vậy 4A tất cả bình này chính bằng A bình. A bình này ta gán cho 4A tất cả bình là A bình. Như vậy từ đây suy ra A là 4A thôi. Bỏ dấu chữ mũ lũy thừa đi. Đó. Thế còn B là bao nhiêu? Ở đây ta sẽ biến đổi B này. 4B bình chúng ta viết được thành 2B tất cả bình đúng không? Như vậy ở đây B bình sẽ là 2B tất cả bình. Từ đây suy ra B là 2B. Từ đây suy ra 2AB trừ 2AB chính bằng trừ 2. A đâu? A đâu? A đâu? A đây. B đâu? B đâu? B đây. 2A 4A 2B đúng không? Vậy lắp vào đây trừ 2 nhân 4A nhân 2B cộng với 2B tất cả bình. Vậy nó bằng nào A, nào B, A, B, nào viết vào A, trừ B nào 2B. Đóng ngoặc nó một cái và viết số mũ trên bình phương. Thế là xong đúng không? Như vậy là dễ dàng biến đổi được, xác định được các hệ số. Thứ nhất là làm nhắc lại này, xác định được xem nó có dấu trừ hay dấu cộng. Nếu có dấu cộng hết thì hàng đẳng thức thứ nhất rồi, bình phương của tổng. Dấu trừ ta thiên về hàng thứ hai, bình phương của một hiệu. Còn có hai hạng từ thì hàng thức hiệu hay bình phương, thường là như thế. Đầu tiên là xác định đúng hàng đẳng thức đã dựa vào cái dấu của nó. Thứ hai là xác định được hệ số A bình, B bình. Từ đó đi xác định hệ số xác định A, B. Sau đó 2AB thì ghép của A với B và nhân với 2 nữa. Rồi, viết dưới dạng A, B bình của B bình tất cả bình phương. Như thế thôi nhá. Rất đơn giản đúng không? Bây giờ các em xem lại cái cách trình bày cho nó đẹp. Đây, trình bày đẹp. Nha, tự ghi vào cũng được. Cái câu này nhá. Thầy up lại cái bài toán và đưa lên nhóm sau. Tiếp theo này. Chúng ta vào cái phần vận dụng. Hỏi chấm 5. Cái này thì nếu có nhiều cách làm đối với bài này nhá. Cái bài này các em có thể dùng đây là rõ ràng là bình phương của một hiệu, bình phương của tổng khai triển ra. Đây cũng thế, bình phương của một hiệu, bình phương tổng. Nhưng nếu mà làm cách đấy thì các em sẽ tự làm. Thầy hướng dẫn các em cách làm thứ hai. Chúng ta coi cả cái này là A là chính là x trừ 3y. Thì A bình chính bằng x trừ 3y tất cả bình. Chúng ta coi B là x cộng 3y. Thì B bình chính là x cộng 3y tất cả bình. Như vậy ở đây sẽ là A bình trừ đi B bình. Đấy. Thì A bình trừ B bình bằng gì? A bình trừ B bình bằng A trừ B nhân A cộng B đúng không? Thì ở đây ta sẽ có này, để viết đây nhá. Là A trừ B trước đi. Ta coi A là cái này nhá, A là cái này. Thì A chính là A vậy trừ B. B là cái này. X cộng 3y nâng cao nha, nâng cao. Dấu trừ đóng bằng ngoặc các đa thức vào. A trừ B rồi, A cộng B. A đâu? A này. Cộng B x cộng 3y. Đóng bằng ngoặc vào, bây giờ phá ngoặc ra này. X trừ 3y đây có dấu trừ được, x trừ 3y bên này đóng ngoặc vào, bỏ ngoặc vuông. X trừ 3y cộng x cộng 3y. Nào xóa đi những hạng tử đồng dạng, hệ số trái đối. Và triệt tiêu bằng không, bên này còn 2y. 2x xin lỗi, bên này triệt tiêu x và âm x đi còn âm 6y. Như vậy còn kết quả sẽ còn lại là âm 12x đi. Kết quả cuối cùng tương tự đối với B. Đây có thể cho các em xem qua, về nhà các em tự làm. Ở đây có 12y. Ý B tương tự, kết quả nó sẽ là các em ghi nhanh kết quả ra là các em chỉ cần ghi mỗi kết quả đấy thôi này. Bài nào, bài 2.5 này, kết quả này, và kết quả này. Ý B nhá. Bài B. Đấy, thế thôi, bài 2.6.
cái bài này nâng cao thì thôi làm nốt để các em quan sát. Ở đây chia hết cho 4, thì số nào chia hết cho 4 thì làm quen với một số bài nâng cao. Tất nhiên là chỉ 4 thì chia hết cho 4 rồi, 4 chia hết cho chính nó, ngoài ra có những số bội của 4 đúng không? 0 cũng chia hết cho 4 này. 8 chia hết cho 4 này. 12 chia cho 4, đây là những số chia cho 4. Thì những cái số này 8 thì phân tích được thành bằng 4 nhân 2, 12 thì phân tích thành 4 nhân 3. Cứ có xuất hiện thừa số 4 ở trong cái tích thì chia hết cho 4 nhá. Thế về tương tự cách làm như thế thì ta biến đổi cái tổng hiệu này để xuất hiện thành tích có chứa thừa số 4 ở đấy. Ở đây ta cũng áp dụng luôn cái hàm thức A bình trừ B bình ở đây. Với A sẽ là n cộng 2. A bình chính bằng n cộng 2 tất cả bình đây. B sẽ là n, B bình sẽ là n bình đấy. Thì ở đây ta sẽ áp dụng công thức này. A bình trừ B bình thì bằng A nha, A bình trừ B bình thì bằng A trừ B, đúng không? Nhân A cộng B, đúng không? Như vậy ta phá ngoặc ra này, A cộng 2 trừ N này, đúng không? N cộng 2 trừ N. Triệt tiêu này, hai hệ số đối dấu âm 1 và dương 1, vậy còn 2 này. Chỗ này là bao nhiêu? 2N cộng 2. 2N cộng 2. Đến đây này, cái trong ngoặc này có thừa số 2 ta có thể đặt ra ngoài làm thừa số chung, đưa ra ngoài còn N cộng 1 này, đúng không? Như vậy là 4 nhân với N cộng 1. Như vậy ta có xuất hiện thừa số N rồi. Như tương tự như cái ví dụ này ta thấy là chia hết cho 4. Rất đơn giản. Thế thôi. Đây là bài toán của giữa kỳ, làm bài làm giữa kỳ. Các em chú ý những cái bài học các em làm học nhanh, thầy làm hết bài tập học trước được mới đúng. Thì trong tuần tăng tốc học như những vận động viên Olympic nha, muốn có huy chương phải làm học tập luyện thường xuyên hàng ngày, có kỷ luật, thời gian đầu tư thời gian 8 tiếng đến 10 tiếng một ngày, 8 tiếng được rồi. Tập thể dục để có sức khỏe. Đây là yêu cầu bắt buộc đấy nha, không thể nói đùa đâu nha. Bắt buộc những việc các em phải làm trong ngày, đừng có bỏ sót. Nếu các em không nghe theo lời thầy thì các em sẽ đảm bảo không có kết quả được đâu nha. Nếu không nghe các em có cách khác cũng được, miễn là có kết quả, hiểu bài, giao bài tập nâng cao làm được là được. Thế nhưng mà cái tinh thần, cái quan trọng nhất để học ôn là cái tinh thần thôi. Cái mục tiêu của các em làm gì? Các em tạo hứng thú học tập dựa vào ai? Ai là tấm gương để các em nói theo? Các em mục tiêu phấn đấu là cái gì? Từ đó các em có cái động lực, quyết tâm, nó thắp cháy lên ngọn lửa trong tim, trong lòng thì các em mới có cái sức công phá để phấn đấu, để làm bài tốt. Chứ còn nếu mà chỉ nhàng nhàng thì không được. Đây là tôi truyền cảm hứng. Thế bây giờ ví dụ như vận động viên